Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta hãy tiếp tục điểm danh những nhân vật nữ để xem ai có khả năng là người hấp dẫn nhất trong One Piece nhé. Ở phần trước chúng ta đã có Alvida, Shizahoshi và Vivi, Babyface, Rebecca, Khalifa, Robin, Nami, Viola và Reizu, Hiyori và kết thúc là Hancock. Giờ chúng ta hãy bắt đầu nhé. Thứ nhất là Hina. Hina là một sĩ quan hải quân và là bạn học cũ của Smoker. Cô có biệt danh là Hina ngục tối do năng lực trái Ori Ori hệ Para. Nó cho phép cô giam giữ kẻ thù bằng cách đánh mạnh vào người chúng hoặc duỗi thẳng cánh tay và tạo ra lồng giam kẻ thù. Hina là cấp trên của hai nhân vật Fubody và Zango và được xuất hiện lần đầu ở đoạn cuối của phần Alabasta. Hina là một người phụ nữ cao và thanh mảnh với mái tóc dài ngang lưng với hai dải tóc hai bên. Trong cả anime và manga thì mái tóc của cô đều có màu hồng, nhưng lúc đầu nó được Orato màu vàng. Cô có một bộ ngực lớn và ngoại hình của cô dường như có một sự thu hút rất lớn đối với cấp dưới cũng như một số tên hải tặc. Cô có đôi mắt màu nâu sẫm và môi luôn được tô màu đỏ. Hina được nhìn thấy lần đầu khi mặc bộ đồng phục hải quân truyền thống bên ngoài và bên trong là một bộ quần áo màu tím với đôi giày màu nâu sẫm. Một bộ trang phục khác của cô là chiếc áo sơ mi tím với mặt trước là các hoa văn màu vàng, cổ áo rộng đi cùng với chiếc quần dài và đôi giày cao gót. Cô cũng đeo một vòng hạt quanh cổ và một chiếc kính màu tím cài trên tóc. Hina thường đeo một đôi găng tay màu nâu sẫm trước khi bước vào các cuộc chiến. Thứ hai là Tashigi. Tashigi là một sĩ quan hải quân phục vụ dưới quyền phó đô đốc Smoker thuộc đội hải quân G5. Lúc đầu cô được giới thiệu là một thượng sĩ ở Low Town, sau đó được thăng cấp lên thiếu úy nhờ những chiến công ở Alabasta. Sau time skip cô đã lên tới chức đại úy. Tashigi có một chiếc cằm nhọn, tóc đen, màu xanh đậm trong anime và đôi mắt màu nâu sẫm. Trước đây cô có ngoại hình rất giống với một người bạn quá cố của Zoro là Kuina. Cô thường xuất hiện với chiếc áo sơ mi với màu sắc và họa tiết khác nhau, nhưng luôn kèm theo một chiếc áo khoác da màu xanh với một cổ áo lông dày và nhiều đường viền. Cô thường mặc một chiếc quần jean màu xanh, giày màu đen và đeo một cặp kính màu đỏ hình chữ nhật. Sau time skip, tóc của cô đã dài hơn nhiều và chúng được bới lên bởi một chiếc kẹp tóc. Cô cũng đã cao hơn trước, do thị lực vẫn kém, cô vẫn phải đeo kính. Và cũng như nhiều nhân vật nữ khác sau time skip, cô đã thay đổi hơn với một bộ ngực lớn và những đường cong của một thân hình đồng hồ cát. Cô mặc một chiếc áo sơ mi cài cúc với họa tiết hình bông hoa, quần jean màu xanh nhạt và một đôi bốt màu hồng. Do đã đạt được cấp đại úy sau 2 năm, nên hiện tại cũng mặc một chiếc áo phiên bản màu hồng của đồng phục dành cho những sĩ quan hải quân cấp cao. Cũng giống như Hina, cô rất hấp dẫn đối với cấp dưới về bề ngoài xinh đẹp và năng lực của mình. Thứ ba đó là Bonnie. Yuri Bonnie biệt danh là kẻ phàm ăn, là một hải tặc và là thuyền trưởng của băng hải tặc Bonnie đến từ biển Nam. Cô ấy chính là một trong 12 người thuộc thế hệ tồi tệ nhất. Bonnie có thân hình mảnh mai đẫy đà, cô có mái tóc dài màu hồng và đôi mắt màu nâu. Nhờ có khả năng của trái ác quỷ mà cô có thể thay đổi ngoại hình và vóc dáng dựa theo tuổi tác, ví dụ như biến thành trẻ con. Trong hình dạng trẻ con thì cô trông tương tự vậy, nhưng nhìn lùn và trẻ hơn. Trang phục của cô gồm một áo tanh tóc cắt thấp để lộ cơ hoành. Cô mặc quần sọc dài màu cam đen có móc treo dài mỏng cùng với một đôi bốt cao gót màu đen dài tới tận bắp chân, đi tất màu hồng và đỏ đậm với họa tiết màu vàng giống như mặt trời. Bonnie có vẻ rất thích pizza. Trên tay cô luôn cầm một miếng pizza trong lần xuất hiện đầu tiên cũng như 2 lần xuất hiện gần đây nhất. Thứ tư là Margaret. Margaret là một thành viên của bộ tộc Kuja và cũng là thành viên của băng hải tặc Kuja trên đảo Amazon Lily. Cô ấy cùng với Phalandra và Spaghetti đã cứu Luffy sau khi cậu bị nấm mọc đầy cơ thể mình. Margaret là một phụ nữ trẻ, cao 1m78. Cô có mái tóc vàng ngắn, nhìn khá ngang bướng với đôi chân dài và vóc dáng thon thả. Cô mặc một bộ bikini khá mát mẻ với chiếc váy ngắn làm từ da động vật, giúp khoe triệt để khe ngực với đôi chân dài. Thêm đó là một chiếc áo choàng trắng có vẻ giống với áo khoác của hải quân. Cô cũng để con rắn cuốn quanh eo của mình, con vật mà dường như tất cả phụ nữ Kuja đều có. Ngoài ra cô cũng mang một chiếc tất sọc đen trắng cao khóa đầu gối ở chân phải, cùng với đó là một đôi giày cao gót màu nâu. Thứ năm là Pudding. Pudding là con gái thứ 35 và là con thứ 76 của Big Mom. Cô là con lai giữa một người bình thường, tức là Big Mom và một thành viên của tộc Ba Mắt. Cô cũng sở hữu quán cà phê Caramel trên đảo Cacao với tư cách là ứng viên cho vị trí trống của bộ trưởng Sô-cô-la. Cô đã từng là vị hôn thê của Sanji, theo thỏa thuận chính trị giữa hai gia đình. Cô ban đầu là kẻ thù của băng hải tặc mũ rơm, nhưng sau khi thực sự yêu Sanji, điều này đã thay đổi khi cô cố gắng giúp họ trốn thoát khỏi mẹ cô, Big Mom. Pudding là một cô gái tuổi teen với thân hình quyến rũ, đôi mắt tròn nâu đỏ, màu xanh trong manga và đôi môi nổi bật. Cô ấy hơi thấp, được cho là thấp hơn khoảng một cái đầu so với Sanji, người cao 180cm khi đứng ngay trước mặt anh ta. Cô có mái tóc nâu sáng, được tạo kiểu với bím tóc ở phía sau và tóc mái lệch ở phía trước. Đặc điểm nổi bật nhất của cô là con mắt thứ 3 ở trên trán, thường được che bởi tóc mái. Thứ 6 là Koala.
Koala đã từng là một nô lệ và được tự do nhờ cuộc giải phóng của Tiger ở Marijoy. Cô theo băng hải tặc mặt trời để tìm về quê hương của mình. Trong những diễn biến sau này, cô đã trở thành trợ lý của quân cách mạng, làm việc cùng với Sabo và xuất hiện trong phần Dressrosa. Khi xuất hiện vào 12 năm trước, cô là một cô bé gầy nhom, có mái tóc nâu rối bù, có đôi mắt to và tròn đặc trưng giống như một con koala, và khi đó luôn luôn mỉm cười. Cô mặc một chiếc áo sơ mi có cổ, tay ngắn. Bên dưới là một chiếc quần yếm màu tối và có một vết bẩn trên má phải. Một vài tuần sau đó cô đã gọn gàng hơn, tóc dài đến vai, mặc một chiếc váy màu sáng cùng với một đôi giày da. Ở tuổi 23, cô phát triển tương đối tốt với thân hình đồng hồ cát rõ rệt, đội một chiếc mũ nồi cùng cặp kính bảo hộ, một áo sơ mi sáng màu với cổ áo có viền xếp nếp, váy ngắn và tất dài cao quá đầu gối. Thứ 7 là Monet. Monet là trinh sát và là trợ lý cho Caesar Claw, cũng thuộc hạ của hắn tại cơ sở nghiên cứu trên Pankhaza. Cô thật ra là một thành viên và là một sĩ quan của băng hải tặc Don Quixote, được Doflamingo cử đến để làm gián điệp. Dựa trên nhiệm vụ và hành động của Monet, cô có thể được xem là nhân vật phản diện thứ 3 ở Pankhaza. Ngoài ra, Monet còn là chị của Sugar, là một nữ yêu tinh. Monet có đôi cánh màu trắng thay cho hai tay, nhạt dần thành màu xanh lá cây ở các cạnh. Cô có móng vuốt thay cho bàn chân cùng một cái đuôi. Monet có chiều cao trung bình của một con người, nhưng đôi chân dài khiến cho cô nhìn cao hơn một chút. Cô có mái tóc dài và lượn sóng màu xanh lá cây nhạt và đôi mắt nâu. Trong Animal, đôi mắt của cô lại có màu hồng phách. Nhiều nhân viên hải quân nhận xét rằng Monet thực sự rất hấp dẫn. Monet mặc một chiếc áo thun không tay ngắn màu xanh lá cây với chữ Happy màu xanh đậm trên ngực và một chiếc quần lửng màu vàng sọc cam. Cô có một con gen Musi nhỏ buộc ở thắt lưng. Khi đọc sách, Monet thường đeo cặp kính tròn có hoa văn gợn sóng trên mặt kính, tạo cảm giác tròng kính rất dày. Trong một đoạn hồi tưởng, cô được nhìn thấy với đầy đủ tay chân của một con người. Trong manga, đôi chân của Monet có làn da người bên dưới chiếc quần lửng cho đến khớp xương đầu tiên, trong khi trong Animal, chân của cô toàn bộ đều là da của loài chim. Thứ 8 là Yamato. Yamato là con gái của tứ hoàng Kaido và cô tự xưng là Kozuki Oden. Sự ngưỡng mộ sâu sắc đối với samurai huyền thoại đã dẫn đến quyết định thể hiện mọi thứ liên quan đến Oden, đến mức mà cô tự nhận mình là một người đàn ông. Do đó, Yamato được nhiều người gọi là con trai của Kaido, một trong số đó có cả Kaido. Yamato có thân hình cao lớn, chiều cao gần gấp đôi Luffy nhưng không cao bằng Kaido. Yamato có mái tóc dài màu trắng được buộc thành đuôi ngựa ở phía sau, màu này nhạt dần thành xanh nước biển và sau đó là xanh lam ở cuối, và kết thúc bằng những lọn tóc hình chữ nhật tương tự như Kaido. Yamato có đôi mắt to, màu cam với lông mi nổi bật, đeo vòng tai bằng vàng ở cả hai tai và có sừng màu đỏ. Về trang phục, Yamato mặc một chiếc quần hakama màu đỏ và đi sandal cũng giống như Oden. Cô đeo một chiếc Neo Daisuki lớn màu tím và trắng ở sau lưng. Trang phục hiện tại của Yamato là một bộ quần áo trắng không tay với hình viên kim cương ở hai bên, nửa dưới có hoa văn màu tràm. Bộ quần áo này ban đầu là một bộ kimono có tay với tay áo dài màu trắng, nhưng sau đó chúng đã được cắt bỏ để lại bộ quần áo không tay và khiến nó trở nên vừa vặn hơn với cô. Ngoài ra, trong khi cải trang, Yamato ban đầu cũng đeo một chiếc mặt nạ Hania, có một bộ tóc giả với một chiếc bờm dài gắn trên đầu và một bộ râu dê gắn ở dưới. Thứ 9 là Stacy. Stacy là thành viên của tổ chức CP0. Trong vỏ bọc là một bà trùm của thế giới ngầm. Cô hoạt động dưới danh nghĩa là nữ hoàng của phường sung sướng. Stacy có vẻ ngoài trẻ hơn tuổi thật với mái tóc vàng xoăn ngắn, mắt xanh, môi màu đỏ và móng tay cũng thế. Cô mặc một chiếc váy màu cá hồi không hở lưng với phần cuối màu tím, có họa tiết kim cương màu hồng ở phía dưới, chiếc áo choàng nhỏ màu trắng cùng với chiếc mũ có đính hoa và giày cao gót có dải duy băng ở trên. Cô luôn mang theo một chiếc túi xách màu hồng bên cạnh. Khi làm việc với tư cách là một trong những vệ sĩ của Thiên Long Nhân, cô mặc một chiếc váy trắng với cà vạt màu hồng, áo choàng trắng và găng tay cùng với đôi tất lưới. Cuối cùng, hãy cùng điểm lại những gương mặt của phần này nhé. Theo các bạn, ai là nhân vật nữ hấp dẫn nhất One Piece? Xin chào và hẹn gặp lại!